Zainab hôm nay xây một bức tường. Zainab đang chuẩn bị bữa trưa. Bữa trưa hôm nay của các con là đồ hộp. Cô ấy đặt đồ hộp vào nồi để hâm nóng. Nhiếp ảnh gia có chút việc, hôm nay đến muộn hơn một chút. Anh trai của Zainab hôm nay đưa vợ đi tái khám. Anh ấy thật sự không có thời gian để đi mua gạch lát sàn. Cũng không muốn làm phiền bạn bè quá nhiều, nên việc lát gạch nhà vệ sinh tạm thời bị hoãn lại. Ăn xong bát đĩa hôm nay do con thứ ba rửa. Nhưng ấm nước ở cửa là Zainab sáng nay. Cô đi nhờ xe người khác tại ngã tư để mang về. Zainab cầm dụng cụ, dự định tự mình xây hàng rào kiên cố ở đây. Cô muốn biến khu vực này thành bếp tương lai của mình. Cầm dụng cụ, cô bắt đầu đào những viên đá ở nền móng, san phẳng lại. Trong hoàn cảnh đặc biệt, năng lực tiềm ẩn của người phụ nữ là vô hạn. Bạn nhìn xem, một bao xi măng nặng như vậy, Zainab lại có thể một mình khuân vác qua. Yanda đi học rồi, con thứ hai nghe lời mẹ giúp bê gạch. Vì khi hai cô gái bắt đầu đi học, con thứ ba và Ali còn nhỏ, nhà vẫn còn một vài con dê, và đàn ong cần được chăm sóc. Để tiện giúp đỡ chăm sóc em trai, em gái, hai cô gái đi học theo các khung giờ khác nhau. Trời trong xanh thăm thẳm, khi trời nắng ráo thì không có bùn lầy. Cả nhà sống trong vùng đồng cỏ vẫn khá yên ổn. Zainab lấy một xô xi măng, đổ lên nền móng, dùng dụng cụ chát đều vào phẳng. Người Bakhtiari chủ yếu chia làm hai bộ tộc, một là bộ tộc phía Bắc Haplan, hai là bộ tộc phía Nam Chahalan. Phần lớn phía Bắc là người du mục, phần lớn phía Nam là nông dân định cư. Như gia đình Zainab thuộc vùng phía Bắc. Hai cô gái giúp mẹ bê một xô xi măng. Zainab biết rằng không thể lúc nào cũng trông chờ vào anh trai, vì anh trai cũng có gia đình riêng cần chăm sóc. Anh ấy còn phải kiếm tiền nuôi gia đình. Anh trai chưa có con, Zainab cũng rất thương anh trai. Hôm nay Zainab xây bức tường 2 lớp. Với người du mục, xây nhà hay dựng lều như chuyện thường ngày, là một phần cuộc sống của họ, cũng là cách họ hòa hợp với thiên nhiên. Con thứ hai mang trà đỏ cho mẹ. Nhịp sống của người du mục khá chậm, vì phần lớn họ thích vị mặn, nên thời gian uống trà mỗi ngày trở thành phần không thể thiếu trong cuộc sống. Zainab kiên nhẫn xây gạch.
đảm bảo chúng phẳng và thẳng hàng. Khi hai bên đã có tường thẳng đứng, xây gạch ở giữa sẽ dễ dàng hơn nhiều. Zainab gồm một ít nhiên liệu ra. Cô cho nhiên liệu vào lò sưởi. Ali tỉnh dậy, con thứ hai giúp trông em. Những ngày trời như thế này, chỉ cần các con ở trong nhà, hoặc Ali đang ngủ, lò sưởi vẫn cần được bật. Ali tỉnh dậy thì không chịu ngủ nữa. Hai chị em kiên nhẫn chơi với em trong nhà. Chẳng mấy chốc đã đến 3 giờ chiều, 4 giờ chiều rồi, đoàn xe trên đường xếp hàng ngay ngắn, không biết gia đình lớn nào đang tổ chức sự kiện gì. Chẳng để ý, bức tường của Zainab đã xây xong. Cô còn đặc biệt xếp thêm một lớp đá lên trên tường để cùng mặt phẳng với tường bao, tiện cho việc làm mái nhà tiếp theo. Con thứ ba ngoan ngoãn giúp mẹ lấy đá. Đá ở khắp nơi có thể nhặt được, thật sự là tài sản của dân tộc này. Nhưng cũng chính những viên đá này làm cho đất đai vùng núi nghèo dinh dưỡng. Trên đá cần chắt một lớp xi măng để dính chặt. Phải nói rằng ở đây dùng đá là lựa chọn rất tuyệt vời. Giờ đây không những nhìn vừa vặn cùng mặt phẳng với tường mà còn có vẻ đẹp đặc biệt. Tường đã hoàn toàn xây xong. Con thứ ba đổ nước cho mẹ rửa tay.